Video xin mến chào quý bạn và các vị. Hôm nay Diana sẽ chia sẻ hành trình đi Đà Nẵng cùng đại gia đình của mình. Vì hôm nay có chuyến bay sớm nên hôm qua cả nhà của mình đã ra Sài Gòn trước một ngày. Dạ 4 người đi. Hai gia đình đã gặp nhau rồi bây giờ thì mọi người sẽ cùng nhau check in. Để tránh gặp trục trặc gì đó dẫn đến trễ chuyến bay thì nhà của mình đã đến sân bay trước 2 tiếng đồng hồ. Đã check in xong lấy vé và đã ký gửi xong hành lý, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi qua khu vực kiểm tra an ninh. Đây là cô ẩm thực, phụ trách ẩm thực, phụ trách vé là em xong rồi. đến xong Phụ trách vé rồi một phần đề du lịch là chị Ngân. phụ trách bay phim. Cho chị thấy là tiếng kia. Những chuyến bay trước đoàn mình đã bay cho nên bây giờ đoàn mình đã có chỗ ngồi rồi nè. Yay! Đoàn du lịch của chúng ta hôm nay gồm có 12 người. Đầu tiên đó là cô Tammy, thứ hai là cô Kim, số 3 là chú Linh, số 4 là bé Ngân, số 5 là chú Tâm, số 6 là bé Khánh, số 7 là bé Phương, số 8 là cô Hường, số 9 là cô Hằng, số 10 là bé Tiên, số 11 là bé Bảo và số 12 là bé Diana. Ủa, chưa lên máy bay hả? Đầu tiên là chúng ta phải lên xe buýt trước, rồi xong xe buýt sẽ chở chúng ta tới chỗ máy bay. Ý, Vietjet Air kia. Ủa nhưng mà mình đâu đi máy bay này đâu. Cũng không phải máy bay này luôn, bởi vì máy bay này là máy bay chở hàng. Mọi người có thấy không, phía bên kia kìa, người ta đang chất hàng lên đó. Vui không? Thấy cười tươi như vậy là chắc chắn vui rồi. Lại có vé nữa hả? Đúng rồi. Sợ lên lộn máy bay. Như hôm nay là máy bay chật kín luôn đó mọi người à. Tất cả đã vào vị trí rồi, bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị bay thôi. Sau khi đi Vĩnh Hy về thì Dì đã bị bệnh và bây giờ đi Đà Nẵng Dì vẫn còn đang bị bệnh. Sau khi xuống xe buýt thì nhà mình đã đi ra tới chỗ để lấy hành lý. Thằng Khánh mà đúng không? Ủa? Khánh nè, Khánh đây nè. Khánh đây. Cái đó 1 cam. Rồi bye Khánh rồi mình đi về trước đi. Hành lý tới rồi. Chứ có hành lý của con tới rồi. Đó, một bàn kia. Nhà này du lịch dữ ta. Nhà này đi tới 2 tuần lần mà. Yeah. Sau chuyến đi du lịch Đà Nẵng kết thúc thì Diana, ba, mẹ và cô Tâm sẽ về lại Sài Gòn. Còn gia đình của chị Ngân sẽ tiếp tục hành trình đi chơi thêm một nơi nữa. Thật là sướng quá đi. Phải đứng đầu vậy đó để đoàn mình đi theo chúng thấy không? Cái này đoàn, cái này sao đi đoàn? Rồi mình đi ra luôn hả? Em di chuyển một hàng nhé. Chị Ngân đã đặt
và bao một chiếc xe đó sẽ chở mình đi khắp những nơi mà mình muốn trong vòng một ngày. Bây giờ thì xe sẽ chở chúng ta đến quán cơm niêu Hồng Phúc. Cô nhập chiếc thẳng rồi đó. Mình nhập chiếc thẳng này vô. Xếp hàng vô. Vô. Ai đây? Vô. Cầu rồng nó tay trái kìa. Đâu cho máy đây. Tư. Mình ở đây tới cái gọi du lịch tới rồi mà. Tới cái gọi. Bây giờ thì đoàn của mình đang tiến tới một nơi có rất nhiều nước, có rất nhiều dừa. Mọi người có biết ở đâu không? Mọi người có đoán được không? Chưa nè. Em quay của chân mơ hồ là chú. Đi ra ngoài kia chứ không phải đây. Ở đây là mình lên. Cái này khu du lịch mà sao đường nhỏ vậy, sao xe bô xe ra ta? Chào mừng mọi người đến với rừng dừa Bảy Mẫu. Dạ, quy định nhà nước chỉ cho 2 người. Quy định nhà nước nha. Ví dụ như họ đi 15 người mua 15 vé. Còn cái thuyền thúng này là nhà em thuê, chợ thuê cho thuê. Với lại các cái dịch vụ ở ngoài đó. Chụp tấm hình đi rồi đi xuống. Đứng dài đi Đủ 12 người chứ. Chụp tấm hình hả? Này là kỷ niệm. Anh đi với chị. Đúng đi. Là. Vô đây, vô đây. Sao có hai cái nón này em gái ơi. Chào nha, chào nha. Hàng vô mình đi chung. Đúng không? Đây gọi là dừa nước hay? Dài á. Dạ. Người ta hay kêu là thốt nốt. Thốt nốt. Dạ. Ở xuống miền Tây là Ăn đã luôn đúng không? Con mẹ này con. Rồi quay lại nhìn Bảo nha. Rồi chụp đi, 5 thuyền. hai ba Đẹp. dạ. Có cà phê vô ba cây. Đi mấy cái thuyền thúng này mà ai mà đang bị mệt là sẽ rất là dễ bị say sóng. Mọi người cẩn thận nha. Tiến vào rừng dừa rồi. Vào rừng dừa, có tiếng vào rừng dừa. Những cô chú chèo thúng ở đây rất là dễ thương nha mọi người. Chị nha. Trời mình mẹ có đỡ tay mẹ có chơi. Tay mẹ có chơi đó. Chú nói gì đó. Chứ tiếng quạt á không nghe, không hiểu. Tiếng quán không hiểu à? Dạ, nói vậy thì hiểu. Dạ song sinh nó sao ơi. Xin giới thiệu mọi người, đây là cặp song sinh đang được nói đến. Wow. Đoàn của mình rất là may mắn bởi vì thời tiết hôm nay rất là tuyệt vời luôn, không có quá nắng mà cũng không có phải là âm u. Cho đồ em luôn đi.
quậy dưới đó đó. Cái máy nè. Đấy chưa? Hàng á hả? Biết ngay là nhảy theo điệu nhạc mà. Ra tới khu vực tập trung này thì mới thấy là khách ở nhiều nước rất thích thú với những trò chèo thúng ở đây nha mọi người, không chỉ riêng người Việt Nam mình đâu. Rồi coi bọn La Làng nè. Hai tay đâu, hai tay nữa. Quậy rồi đó, quậy rồi đó. Điện thoại nó vào, điện thoại máy vào, điện thoại. Ủa, có khi nào anh áo xanh nhẹ tay với bé Bảo không vậy ta? Bởi vì sao mà nhìn thấy nó nhẹ nhàng quá vậy? Hồi nãy thấy nó xoay rất là ghê gớm lắm luôn á. Nếu mà biết xoay nhẹ như vậy thì chắc đây này cũng sẽ lên thử để cho có trải nghiệm. Bây giờ thì đoàn của mình sẽ di chuyển đến khu vực tiếp theo, đó là khu vực karaoke. Ai mà nghe bài này xong mà có nhớ anh Nam không à? Dạ, cảm ơn cô. Bây giờ thì đoàn mình sẽ lên bờ và thưởng thức món đặc sản ở đây là món chè dừa nước. Không biết là chú bán sầu riêng hên vì được gặp mẹ mình hay là mẹ mình hên vì được gặp chú sầu riêng, bởi vì mẹ mình rất là ghiền sầu riêng. Khói mà ba chị ăn mưa một muối đó, muối đó.
Rồi chị ăn thử chứ muối dính lại rồi, nó béo ngọt mà ngọt đậm đà luôn. Rồi con là má hồn, đúng không? Nó ngọt mà nó dẻo cực kỳ luôn. Cái hàng em thi kìa. Nè, đó, con ăn rồi. Chứ hàng mùa này thì không có trộn tới trộn. Ghê lắm. Là nước hình. 900, Ghê à. 800 mấy. Cái Bao nhiêu ký chú? 8 ký. 8 kg hơn. 10 ký. Đâu trăm mô? Trăm mốt. 8 ký. 880. 880. Thôi mà cái muối lớn. Dạ được. Bán sầu riêng có tiền cho vay luôn ghê vậy. Bình Thạnh là ở đó, không biết ở tỉnh hay trên Bộ Lĩnh. Dạ không biết nha. Ủa? Dạ mời cái mèo Bình Thạnh. Rồi nó. Chè đê, chè đê. Cái trái dừa này mình đi ra Ta này. nước này. Đó gì nữa. Chưa bao giờ ăn giò này. Bây giờ mọi người sẽ ngồi ăn chè, ăn sầu riêng nghỉ một lát, rồi sau đó chúng ta sẽ di chuyển tới một nơi tiếp theo. Video hành trình bay ra Đà Nẵng phần 1 đã kết thúc. Hy vọng sẽ gặp lại mọi người ở phần 2. Mọi người hãy like nếu thích video này và subscribe nếu mọi người chưa đăng ký kênh của Đai này nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye!